Dít Bô Tính Ngô ở thị xã Phú Mỹ, thành phố Bà Rịa. Xin chào tất cả các em gần xa. Chúc anh em có tuần mới thuận lợi và bình an. Thì hình thức giao dịch thì bên em vẫn như cũ, chuyển khoản full em bao ship, ship code cọc em 100k và không bao ship nha anh em. Đây lên cho anh em đời số nha, mã số 1, cây đời số, rôm bóng, chủ cũ khắc ngày tháng năm sinh nha anh em. Một đây là lõm 09, cái này sản xuất 209. Tình trạng là còn đẹp, cái này còn rất là đẹp, bị chủ cũ xăm ngày tháng năm sinh thôi, còn lại là đẹp. Âm hay nha anh em. Bánh xe rất là bén, ruột trùng năm. Cái này giao lưu với anh em 350 thôi, mã số 1 350, mã số 2 cây khắc ăn mòn, chủ đề về tình yêu nha. Đó, chủ đề về tình yêu, hột đáy 03, cây đáy lòi 03, thắng với đáy này. Bánh bén, ruột 03 trùng, bánh bén nguyên zin. Cái này 400 nha anh em, mã số 2 400, mã số 3 một cây Hà Róc nha nè, cây Hà Róc 01, đời số năm đầu tiên của đời số. Này mã rơm xước bụi nha, mã rơm xi bụi. Cái này đẹp không cấn mớp, lời thô, âm hay. Bánh xe bán ruột trùng. Cái này 500 nha anh em, mã số 3 500, mã số 4 một cây slim xưa, dòng sọc dưa, vỏ đồng xả rơm 1972. Hình thức thì còn đẹp nha, còn đẹp. Bên hông chủ cũ có khắc tên. Trên nắp có cấn. Bánh xe bén, ruột một mặt chữ. Cái này 380 nha, mã số 4 380, 380, mã số 5 cây đời số 04, 04,
cái 04 này còn đẹp. Âm hay. Bánh xe bán. Ruột 04 trùng luôn. Đó, ruột trùng 5, bánh bán nguyên zin. 04 380. Mã số 6, mã số 5 380. Mã số 6 một cây Liberty, dòng win tẹt, chặt gốc, đầu bằng đít bằng, được khắc ăn mòn, chủ đề Liberty zin hãng. Một đáy 7 la mã 1991, 13 hàng chữ, lề nguyên zin. Mặt sau có phai, có trầy lớp mạ rơm. Cái này cũng còn khá là ok. Bánh xe rất là bén. Ruột mờ giai đoạn nha anh em. 8893 xài ruột M5 nguyên zin. Cái này 650 nha. Mã số 6 650. Mã số 7 một cây mạ bạc, đời số 09 mạ bạc, dòng đáy lồi, lề nguyên zin. Có cấn trên nắp một tí. Cái này âm hay. Bánh bén. Ruột không 09 mà ruột 08, vỏ 09 ruột 08. Rồi vỏ 09 ruột 08, lợp 5. Giao lưu 380 luôn. 380. Mà cuối cùng một cây slim đồng xả rơm, 7 la mã 1991. Xả rơm đẹp len can luôn. Này dính dơ. Có cấn này nha em. Nắp có cấn kim. Bánh xe bén. Ruột mờ giai đoạn luôn nha. Ruột mờ. Cái này giao lưu anh em 350. Rồi, mã số 8 350. Anh em nào chốt được thì mạnh dạn call giúp em nha. Em cảm ơn mấy anh em đã xem.